Hello, hi, xin chào các bạn. Đã rất là lâu rồi chúng mình chưa gặp lại nhau trên một video mới nào cả ở trên kênh của mình. Thì các bạn có thể thấy là cái video gần đây nhất của mình up lên là khoảng tầm hơn 2 tuần trước đúng không? Nhưng mà thực ra là đã hơn 1 tháng đấy rồi mình chưa quay một cái video nào mới nào hết. Bởi vì là khoảng thời gian này cuộc sống của mình nó có quá nhiều sự thay đổi các bạn ạ. Rất nhiều sự thay đổi mà nó thay đổi một cách chóng mặt khiến mình cảm thấy bất lực trong cái việc sắp xếp thời gian để mà có thể quay được video. Thì ngày hôm nay là khi mà mình quay video này là mình cũng có rất là nhiều thứ muốn update cho các bạn nhé. Cái việc đầu tiên mà mình muốn update với các bạn đấy chính là cái lý do vì sao mà mình trở nên bận rộn và vô cùng bất lực về cái việc sắp xếp thời gian như thế. Đấy chính là hiện tại thì mình đang có đến tận 4 công việc các bạn ạ. Đến tận 4 công việc. Thực sự là mọi thứ nó đến và nó thay đổi một cách quá là bất ngờ. Nó chỉ xảy ra ở trong khoảng có vài ngày thôi mà mình đã có một phát đến tận 4 công việc rồi. Thế nên là mình rất là bận, phải nói thực sự là rất là bận, và cũng như là không có nhiều thời gian để mà có thể ngồi suy nghĩ về kịch bản cũng như là suy nghĩ về những cái gì mà mình muốn quay lên video cả. Thì kể qua một chút về 4 cái công việc hiện tại mà mình đang có, thì đầu tiên là chính là công việc làm YouTube này. Tất nhiên rồi, không thể bỏ qua được, đây là một công việc rất là quan trọng đối với mình. Công việc thứ hai mà mình có thì nếu như mà các bạn đã theo dõi mình từ mấy cái video trước chắc là các bạn cũng biết là mình có một cái công việc mới là đại khái là làm cũng là beauty consultant, các bạn, cũng là tư vấn làm đẹp á, nhưng mà về cái phần mỹ phẩm thôi cho một công ty. Thế nhưng mà hiện tại thì là mình đã nghỉ công ty đó rồi, mình đã không còn làm cái vị trí đó nữa. Và khi mà mình nghỉ cái vị trí consultant đó thì mình đã được cân nhắc sang một cái vị trí khác, để chính là làm về marketing. Thực ra là ban đầu thì là mình cũng không thực sự là muốn làm về cái việc marketing này cho lắm, bởi vì mình cũng tự nhận thấy rằng là mình không có bằng cấp, không có chuyên môn cũng như là không có kỹ năng về cái việc marketing cho lắm. Những cái gì mà mình đang làm hiện tại ở trên video, trên YouTube, trên Instagram của mình nó chỉ là xuất phát từ cá nhân thôi. Thế nhưng mà bằng một cái thế lực ví diệu nào đó mà các boss vẫn thấy là mình có khả năng, thế nên là cũng offer cho mình làm cái công việc marketing đó. Rồi đến công việc thứ hai tiếp theo, đâu công việc thứ ba chứ. Công việc thứ ba của mình đấy chính là hiện tại thì các bạn cũng biết là mình có một cái cửa hàng làm móng rất là nhỏ ở Sing đúng không? Thì hiện tại là mình đã quay trở về để làm chăm chút nhiều hơn cho cửa hàng của mình, bởi vì mình muốn nó được mở rộng nhiều hơn cũng như là kinh doanh nó sẽ được tốt hơn. Và cũng như là sau khi mà mình nghỉ công việc ở cái bên kia thì mình chỉ làm marketing, đa phần là mình sẽ làm ở nhà thôi, thì nó sẽ không tốn quá nhiều thời gian, vậy nên là mình cũng sẽ có thêm nhiều thời gian để chăm chút cho cửa hàng của mình. Và cái công việc thứ tư của mình chính là cái công việc mà mình đã rất là mong muốn được làm từ rất là lâu rồi các bạn. Chính ra là cái công việc này nhá, nó cũng không có cái gì gọi là quá to tát, cũng quá lớn lao đâu. Nó chỉ đơn giản là một nhân viên văn phòng đi làm 9 giờ sáng xong rồi 5 giờ chiều về các bạn. Các bạn tưởng tượng nhá, mình đã làm trong cái ngành dịch vụ, tiếp xúc với khách hàng, làm sale, phải phục vụ khách hàng, phải nói chuyện với khách hàng và nói quá là nhiều người, cũng cảm thấy cho mình bị căng thẳng ấy các bạn. Thật sự là làm trong cái ngành đó là 13 năm là mình bị căng thẳng, rất là căng thẳng mỗi khi nào mà mình phải nói chuyện với người lạ luôn ấy. Chính xác, cái chính là mình đang mong muốn tìm một công việc nào đó mà mình giao lưu tiếp xúc với máy tính nhiều hơn là với con người. Và các bạn biết không, là cái sự thay đổi về công việc của mình á, nó xảy ra nó chỉ chưa đến 1 tuần các bạn ạ. Nó chưa đến 1 tuần luôn, từ cái ngày mà mình quyết định là mình nói với sếp là mình muốn nghỉ và người ta thuyết phục mình ở lại, rồi đến cái ngày mà người ta offer cho mình làm marketing, sau đó thì mình quyết định là mình quay trở lại cửa hàng, rồi mình quyết định làm office, thì nó chỉ diễn ra chưa đến 1 tuần. Mọi thứ nó diễn ra rất là nhanh luôn á. Có những cái lúc mà mình cảm thấy là cuộc sống nó cứ ì à mãi, mình không thay đổi được, nó cứ đi theo một cái dòng chảy như này, nó mãi không thay đổi được. Nhưng mà có những cái lúc mà kiểu như nó như một con lốc ấy các bạn, nó cuốn mình đi hết, tự dưng đùng một cái 1 tuần sau là Trang có tận 4 công việc. Khi nào mà tất cả mọi thứ nó đi vào cái guồng ấy, nó đi vào cái cuồng, cái vòng xoay, cái quỹ đạo của nó đó, thì mình sẽ lại có thể lên được video đều đặn thôi. Đó là phần 1, đấy chính là update về cái cuộc sống, về công việc hiện tại của mình. Và cái phần thứ hai thì ngày hôm nay mình sẽ mang các bạn cùng đi làm với mình. Thực ra thì ngày hôm nay là một ngày cuối tuần, mình không phải lên office để làm, tuy nhiên thì là mình vẫn phải ra cửa hàng cũng như là đi họp về cái plan marketing cho công ty kia nữa, thì chúng mình sẽ cùng nhau đi làm với mình. Ở đây update thêm cho các bạn một chút nữa về cái tình trạng da của mình nhé. Là thực ra là trong khoảng tầm 1 tháng vừa rồi ấy, là mình bị người ta gọi là cái gì nhỉ? Bị kích ứng. Da mình không phải bị kích ứng mà nó gọi là bị nhiễm chất gây nghiện cho da ấy các bạn. Mình có một số những đứa bạn rất là chăm lướt Facebook và nó gửi cho mình một cái bài báo viết về cái mặt nạ mà mình đang dùng ấy. Thì trong cái mặt nạ đó có một cái chất mà nó làm gây nghiện cho da. Tức là khi mà đắp lên một phát nhá, là da nó sẽ đẹp ngay tức thì, đẹp lộng lẫy luôn, đẹp dã man luôn, đẹp đến cái mức độ mà các bạn tưởng tượng được là mình bỏ tiền ra để mình đi làm spa nó không đẹp được bằng một lần mình đắp cái mặt nạ đó nha các bạn. Thế nhưng mà khi mà bạn mình gửi cho mình cái bài báo đó thì mình phát hiện ra rằng là trong cái mặt nạ đó có cái chất nó gọi là corticoid mình không nhớ mình đọc đúng không, nhưng mà mình sẽ lồng hình ra đây nhá. Thì đây là một cái chất mà nó gây nghiện cho da, đắp lên nó sẽ đẹp, thế nhưng mà ngừng một phát là da nó sẽ bị break out, nó sẽ bị toang ngay lập tức. Thì sau khoảng 1 tuần mà mình dừng cái mặt nạ đó thì bắt đầu ở trên cái vùng hàm này của mình này các bạn này, nó bị break out, nó bị mẩn
và nó bị mụn đỏ li ti ấy các bạn, như kiểu mụn nước li ti vào trên vùng mặt này của mình, nó cũng hơi bị mẩn nữa, tức là nó sẽ không còn được đẹp so với cái tình trạng ban đầu nữa. Thì trong khoảng thời gian vừa rồi là mình chỉ tập trung và sử dụng tất cả những cái sản phẩm nào mà nó lành tính thôi các bạn nhé, cũng như là nó càng thiên về thiên nhiên thì càng tốt. Thì mình sẽ update cho các bạn một số những cái sản phẩm mà mình đang dùng trong khoảng thời gian hiện tại này của mình để có thể phục hồi lại làn da của mình nhé. Và cũng phải chia sẻ thật với các bạn là bởi vì là da mình như thế nên là mình cũng không dùng gì nhiều, và cái chu trình dưỡng da của mình nó chỉ vỏn vẹn trong vòng 5 bước thôi. Đầu tiên thì chính là tẩy trang, thì mình sẽ dùng tẩy trang này của Senka này. Mình không biết là sao có nhiều bạn nói là không hợp với Senka, nhưng mà mình nghĩ là mình khá là hợp với cái này, vì mình dùng cũng đã quá nhiều rồi, mình chẳng thấy có bất kỳ trường hợp nào xảy ra cả, nó quá là lành tính đi, và khi mà lên da lên mắt mình nó cũng không hề bị cay, nó không hề có mùi lạ, nó không có vị lạ, và tẩy trang thì rất là sạch mà nó cũng rất là nhẹ nữa, không bị kích ứng. Tiếp theo thì là mình sẽ sử dụng cái sữa rửa mặt cũng của Senka luôn, mà mình nhớ là mình đã lên video hình như là 1 tháng trước thì phải, mình vẫn đang dùng cái lọ sữa rửa mặt đó, cái sữa rửa mặt tuyết màu xanh ý, mà bọt ơi là bọt, bông ơi là bông ý. Mình cảm thấy là nó khá là nhẹ nhàng trên da của mình, và nó không làm cho những cái vết mẩn đỏ dưới hàm này của mình này nó bị ngứa hay nó bị khô thêm, là nói chung nó cảm thấy rất là dễ chịu. Và tiếp theo thì là mình sẽ có những cái sản phẩm toner, serum và dưỡng ẩm. Thì cả 3 sản phẩm này đều đến cùng một thương hiệu có tên là V-Green. Thì đây là một thương hiệu vegan của Hàn Quốc nha các bạn. Vegan luôn, không test trên động vật, cũng như là các thành phần ở bên trong ấy thì nó rất là dễ chịu và nó đúng với cái nhu cầu của mình, thì chính là đến từ thiên nhiên. Tiên là với chai toner này chúng mình sẽ có tên là Mucin Essence Toner, và bên ngoài bao bì thì người ta cũng dán một cái nhãn này chính là alcohol free, tức là không có cồn nha các bạn. Da mà đang bị kích ứng mà táp cồn lên mặt thì đúng là chỉ có giết nhau mà thôi, thế nên là an toàn, vô cùng an toàn. Và đây là một cái chai toner mà nó được chiết xuất từ 68% rễ cây khoai mỡ để có thể phục hồi bảo vệ làn da cũng như là cải thiện sức sống cho làn da. Ngoài ra thì ở bên trong nó cũng có thêm cả 3 loại HA để có thể dưỡng ẩm sâu cho da nữa nha. Không biết là các bạn có quan tâm nhiều về những cái thành phần thiên nhiên trong mỹ phẩm hay không, thế nhưng mà dạo gần đây thì là mình cũng tìm hiểu rất là nhiều, vì mình muốn cải thiện lại cái làn da của mình. Không phải cải thiện lại mà thực ra là mang cái làn da cũ của mình trở về. Thì thế nên là mình đã tìm hiểu rất là nhiều về những cái thành phần thiên nhiên, và mình phát hiện ra rằng là cái thành phần cây khoai mỡ ở bên trong mỹ phẩm ấy thì nó có khả năng này chính là bảo vệ làn da, chống viêm, ngừa vi khuẩn, làm sáng da, cũng như là nó có thể thúc đẩy được cái sự phát triển sản sinh collagen trong da của chúng mình nữa. Chất của sản phẩm này thì các bạn sẽ thấy là nó là một cái dạng nước, nhưng mà nó hơi sệt sệt một tí. Đây, khi mà massage trên da thì các bạn sẽ thấy là nó hơi trơn mượt một tí, nó giống như là kiểu gel nhưng mà nó rất là lỏng các bạn. Và khi mà massage trên da lên trên mặt thì nó sẽ rất là mát. Và cái độ chân mướt này thì không phải là dầu đâu nha, không hề nhờn, không hề dầu một tí nào luôn. Nó sẽ thẩm thấu rất là nhanh ở trên da, và da của mình sẽ rất là mát, cảm thấy rất là dễ chịu, cũng như là độ ẩm nó được cân bằng rất là tốt ở trên da nữa. Và với một cái sản phẩm mà nó có cái chất như thế này thì mình thích là táp trực tiếp lên trên mặt hơn. Sau đó thì mình sẽ táp nhẹ để cho nó thẩm thấu vào mặt, chứ mình không thích sử dụng với một miếng bông. Cái độ ẩm của cái sản phẩm này khi mà lưu lại ở trên da ấy thì nó là một độ ẩm rất là lý tưởng, đặc biệt là đối với những bạn nào mà có làn da khô, hoặc là với những bạn nào mà có cái làn da mà đang khô dần đều giống như mình ấy. Trước ấy thì là mình có làn da là hơi đỡ thiên dầu, nhưng mà càng ngày nó lại càng khô hơn, thế nên là đấy, nó rất là phù hợp đối với mình và phù hợp với những bạn nào da khô nữa, đặc biệt là với những bạn nào mà có làn da đang bị kích ứng ấy. Nếu như mà chúng mình đi làm cả một ngày mệt mỏi này, với lớp trang điểm này, với khói bụi này, thì các bạn tẩy trang sạch sẽ đi, xong các bạn lấy cái này để đắp làm lotion mask. Trời ơi, thề với các bạn luôn, phê lắm. Với một cái sản phẩm serum mà nó cũng rất là lành tính đối với mình thì đây chính là một cái sản phẩm serum được chiết xuất từ nấm linh chi các bạn ạ. Nó có tên là Skin Barrier Reishi Serum. Mình không biết là mình đọc cái từ đấy có đúng không. Nấm linh chi là một cái sản phẩm, là một cái vật phẩm nó rất là mắc tiền. Thực sự là rất là mắc tiền, mà các cụ rất là hay thích ăn nấm linh chi để tăng cường sức khỏe các bạn. Nấm linh chi ở trong mỹ phẩm ấy thì nó có tác dụng chính là tăng cái khả năng chống lão hóa và chống oxy hóa trên da của chúng mình rất là lớn. Thế nên là cái chai này ấy thì nó sẽ có tập trung chủ yếu về cái phần như là chống lão hóa. Và ngoài ra thì ở bên trong cái chai serum này cũng có thêm một cái thành phần nấm nữa, để chính là nấm chaga. Thì cái nấm này khi mà ở trong mỹ phẩm ấy nó sẽ có cái tác dụng về chính là làm dịu những cái vết mẩn đỏ ở trên da, cũng như là sẽ làm giảm đi cái sự kích ứng ở trên da của chúng mình. Vậy nên là khi mà mình bị những cái mẩn ở trên da, ở cái dưới hàm, ở trên mặt vùng này các bạn này, thì nó sẽ làm dịu đi rất là nhiều nhá. Và một cái thành phần nữa ở bên trong cái chai serum này đấy chính là nấm tuyết. Thì nấm tuyết là một cái thành phần nó có khả năng đấy chính là dưỡng ẩm cho làn da. Dù là bên trong này toàn là những cái thành phần nó tương đối là đắt tiền đấy các bạn, thế nhưng mà cái giá thành của những cái sản phẩm mà mình dùng ấy thì nó lại rất là rẻ. Cái chất của cái sản phẩm này nó cũng giống như là cái toner kia, nhưng mà nó sẽ sệt hơn một tí, tức là nó là dạng gel lỏng. Nó không đặc như gel nhưng mà nó cũng không lỏng như nước, nó ở tầm cái mức độ
độ giữa giữa mà nó nghiêng nghiêng sang nước đó các bạn. Thì khi mà mình cho lên tay và mình massage như thế này thì mình vẫn sẽ cảm thấy một cái sự trơn mượt của gel. Thế nhưng mà nó sẽ rất là lỏng cũng như là nó sẽ thẩm thấu rất là nhanh ở trên da. Và cái chất của cái sản phẩm này chính là cái thứ mà khiến mình cảm thấy rất là thích mỗi khi mà mình sử dụng, vì nó sẽ cho mình một cảm giác rất là nhẹ mặt đấy các bạn. Rất là nhẹ mặt, ngoài cái việc nó thẩm thấu rất là nhanh ở trên da ra thì nó cũng có một cái độ ẩm rất là tốt ở trên da. Mà ngoài ra nhá thì nó lại không cảm thấy bị nặng mặt, không cảm thấy bị bí mặt, cũng như là không cảm thấy như là da nó bị block bởi một cái lớp nào đó ở trên mặt. Đặc biệt là mình rất là thích sử dụng cái chai serum này khi mà ban sáng, bởi vì nó thẩm thấu nhanh, nó thoáng mặt, nó nhẹ mặt và độ ẩm tốt. Thì khi mà mình trang điểm lên thì cái lớp trang điểm của mình nó sẽ mỏng, nó sẽ nhẹ, nó sẽ tự nhiên, cũng như nó sẽ bền chặt lâu hơn. Cái bước dưỡng da cuối cùng của mình thì đấy chính là cái kem dưỡng này. Cái kem dưỡng này có tên là Daily Moisture Cream. Cái type kem dưỡng ẩm này á, thì là nó sẽ phù hợp với những bạn nào mà có da khô. Thì các bạn sẽ để ý rằng là tại sao mà da mình là hôn ập thiên dầu nhưng mà mình lại hay dùng những cái sản phẩm dành cho da khô. Bởi vì là khi mà da mặt mình đang kích ứng ý, thì nó sẽ tiết ra rất là nhiều dầu để nó có thể bảo vệ được cái làn da của mình. Vậy nên là da mình nó sẽ ở trong cái tình trạng là luôn luôn là bị thiếu ẩm. Thế nên là trong cái khoảng thời gian mà khi mà da mình nó đang phục hồi sau cái vụ kích ứng ấy, thì là mình sẽ phải dùng những cái sản phẩm mà nó thiên về dưỡng ẩm và cấp ẩm nhiều hơn rất là nhiều. Thì đây là một cái sản phẩm như thế này các bạn này, chuyên để cấp ẩm và dưỡng ẩm cho da nhá. Đây là một tiếp kem dưỡng với những thành phần chính như là squalane và arginine, cũng như là 11 thành phần đơn giản khác để tập trung vào việc dưỡng ẩm cũng như là chống lão hóa cho da. Thì các bạn sẽ thấy là nó là một cái dạng gel, dạng kem như thế này, và nó có màu hơi trắng đục đục, và khi mà chúng mình tán ra này, tán ra rất là đều đó, thì nó sẽ trơn mượt hết cả trên cái da của chúng mình, cũng như là đó, nó sẽ không để lại một lớp nhờn, không bóng, không dính ở trên da nhá. Và mỗi khi mà mình dùng ấy thì mình chỉ cần dùng một tí như thế này thôi này các bạn này. Đó, một chút như thế này thôi là mình có thể đủ apply được hết ở trên da của mình rồi các bạn nhé. Tiếp kem dưỡng ẩm này thì là mình sẽ dùng cả ban ngày lẫn ban đêm luôn, bởi vì cái độ ẩm của nó rất là lý tưởng cho mình, hợp với mình, phù hợp với mình không cần thiết phải dùng thêm những cái sản phẩm dưỡng ẩm tiếp theo nữa, hay là kiểu như là mặt nạ ngủ nữa, mà một mình cái này thôi là ok rồi, là đủ rồi nha. Hơn nữa là khi mà mình sử dụng cái này thì nó cảm giác cho mình cảm thấy nhẹ mặt hơn, nhẹ hơn rất là nhiều, mặt nó sẽ thoáng hơn. Thế nên là mình sẽ cảm thấy rất là dễ chịu cho dù là mình có trang điểm hay là mình ngủ dưới điều hòa hay chăng nữa nhé. Đây là cái khoảng thời gian đầu tiên trong cuộc đời mà mình cho da mình ăn kiêng các bạn ạ. Mình không phải là một người theo cái trường phái là dưỡng da kiểu cầu kỳ cho lắm. Thế nhưng mà chưa bao giờ là mình dưỡng da kiểu nó đơn giản như này. Đúng là chỉ có 5 sản phẩm thôi, đơn giản quá là đơn giản luôn. Và tất cả những cái sản phẩm mà mình dùng thì nó lại chỉ tập trung về cái dưỡng ẩm cũng như là phục hồi cho da thôi. Thì nói chung là cũng nhờ những cái sản phẩm cũng như là cái cách dưỡng da đúng đắn của mình mà khiến cho da mình sau khoảng tầm gần 1 tháng thì nó đã trở nên ổn hơn rất là nhiều. Nó không bị mẩn, không bị mụn nữa. Và ngoài ra thì trên cái bề mặt da của mình ấy, nó rất là mịn nha các bạn, mịn rồi. Chẳng qua là cái tông da nó vẫn chưa được cái như là sáng trở lại thôi, nó vẫn đang hơi bị xỉn một tí thôi. Thì nói chung là cái đấy nó cần phải nhiều thời gian hơn. Đấy, hậu quả của cái việc là mua mỹ phẩm mà không xem thành phần rất ghê luôn á. Đấy, update cho các bạn thêm một chút tình trạng sức khỏe của mình nữa. Là các bạn có tưởng tượng được không, là mình đã bị ốm và ho suốt 10 ngày các bạn ạ. Vẫn chưa khỏi. Các bạn nghe cái giọng của mình bây giờ là các bạn tinh ý là vẫn thấy là có đờm ở trong cổ của mình, nhưng là mình đã ho suốt 10 ngày ấy. Uống thuốc không khỏi, nhất quyết nó không chịu khỏi. Hơn 10 tuần rồi của tôi, hơn 10 ngày rồi của tôi. Cái quầng thâm mắt của mình này, đấy, có thâm mắt. Dạo này ngủ đủ nha. Dạo này là công nhân viên chức nên là ăn uống ngủ nghỉ đều đặn lắm. Sáng nào cũng dậy từ lúc 7:30, xong rồi 11 giờ tối là lên giường đi ngủ rồi. Nhưng không hiểu sao vẫn có quầng thâm mắt, nó vẫn không hết. Rất là đáng buồn. Mình thật sự là không hiểu tại làm sao mà mình có một cái sức mạnh thần kỳ nào đó mà mình có thể dậy được mỗi sáng 7:30 mà không cần báo thức luôn các bạn. Trước giờ mình vẫn nghĩ là mình là một người kiểu cú đêm ấy, mình thích hợp với kiểu cuộc sống của ban đêm hơn. Nhưng mà không thể tưởng tượng rằng là trong khoảng 1 tháng nay, khi mà mình bắt đầu những cái công việc mới của mình, thì mình sẽ phải gần như là ngày nào cũng phải dậy sớm từ lúc 7:30. Và nhờ một cái sức mạnh nào đó mà sáng nào mình cũng dậy được đúng giờ, không đi làm muộn một ngày nào các bạn ạ. Quá là bất ngờ, đây là một điều gần như là không tưởng được với mình. Tuyệt vời, quá là tuyệt vời chàng. Giờ tiếp theo thì là mình sẽ lựa chọn đến một thỏi son. Thì mình nghĩ là mình sẽ dùng cái thỏi son bóng này của Color Key. Đây, xong rồi đây là cái mặt của mình khi mà mình đi làm đấy các bạn ạ. Mình sẽ đi sấy lại cái tóc một tí, mình vừa mới gội đầu xong, cái tóc nó chưa được vào nếp ấy. Xong rồi mình sẽ thay quần áo, rồi chúng mình sẽ cùng nhau đi làm với mình. Vậy. Mai trời đẹp, gió mát, trăng thanh. À đâu, nhầm, đây là ban ngày để đưa ra trăng. Giờ trở đi là đi làm, ngày nào cũng sẽ phải xách lệ kệ những cái thứ này đi. Camera, laptop, đồ sạc, xong rồi cái gì đấy. Hôm nay là còn không phải mang cái tripod đấy, mang cái tripod nữa thì chắc là gãy tay mất. Nặng kinh khủng, mà các bạn biết là mình yếu như nào rồi đấy.
Yêu lắm, xách mấy cái này á. Được tầm... Ủa? Vừa mở mồm khen trời đẹp xong này nắng dữ vậy. Khi nào mình trúng số, mình sẽ đi mua một cái camera và một cái laptop đặt ở chỗ làm, để đỡ phải vật lộn ngày nào cũng xách cái đống đô này đi. Chắc chết thật sự luôn. Giờ Trang đang ngồi làm cái gì? Nó gọi là logo thì nó không phải. Cái này nó gọi là cái gì nhỉ? Phông chữ để chèn vào những bức hình quảng cáo. Đấy, không biết từ chuyên ngành gọi là gì nhưng mà đại khái nó là như vậy đó quý vị. Cái handwriting là chị muốn nó ở cái chữ service hay là cái số điện thoại service chứ nhỉ? Service. Chứ số điện thoại thì mình cần nhìn rõ mà đúng không? Yeah. Quá là đơn giản. Handwriting cái gì? Có đậm quá không nhỉ? Thì đổi tên á? Em phải em đổi tên mà. Không, rồi logo đổi tên, để tên này đang sang mà. The Beauty. Sáng giờ chưa ăn gì các bạn? Đói gần chết luôn. Tiệm có cái gì thì mình múc luôn cái đó để mình ăn. Có một cái hộp sô-cô-la hàng xịn, các bạn thấy không? Sô-cô-la bình thường nhá, là người ta chỉ cho sô-cô-la thôi. Nhưng mà sô-cô-la hàng hiệu là người ta sẽ cho các bạn cả cái búa để làm sao? Để đập sô-cô-la. Không ra. Đúng đấy. What the fuck? Trời ơi, đập nó không ra quý vị ơi. Đập nó không ra. Không. À, ra rồi. Nứt rồi. Đấy. Được rồi. Bình thường á, mình không thích ăn sô-cô-la các bạn. Mình không thích ăn sô-cô-la, mình không thích ăn đồ ngọt. Nhưng mà ui, ngọt quá. Nhiều lúc đói quá, không có sự lựa chọn. Ăn sô-cô-la ngọt thì sẽ phải có trà thanh đạm để uống nha. Đấy. Bữa cơm ngày đầu tiên của dân văn phòng. Dân văn phòng. Curry ngon quá, phục vụ tận bàn luôn, xịn luôn. Chết rồi, xin lỗi chủ doanh nghiệp. Xong một việc, bây giờ thì là mình sẽ đi ra công ty, một công ty khác để họp riêng với sếp. Ôi, lần nào họp riêng với sếp là cũng đói cả đầu, chóng hết cả mặt vậy. Ông nói lắm dã man luôn. Bây giờ là ở Sinh, khi mà ra ngoài đường ấy là được cởi khẩu trang đấy các bác ạ. Sướng lắm. Cảm thấy đúng kiểu như là được thở một cách bình thường ấy. Nhưng mà đi vào trong kiểu như là những cái chỗ như là tàu điện ngầm thì vẫn cần phải đeo khẩu trang, nên là đeo khẩu trang vào. Thank you. Hello. Ôi, cái góc máy nó đẹp quá đi. Ok, đang ngồi ở quán cà phê. Bật móng tay. Trong ngày bê đồ này, chỉnh cái móng tay này. Đấy, bê đồ cả một ngày hậu quả đấy. Đẹp không? Móng tay đẹp không? Bây giờ tháo thì xấu mà không tháo thì đau. Chết mất. Tranh thủ lúc sếp chưa đến thì làm nốt cái phần đang dở ở bên kia. Xong rồi và trong lúc làm thì mình sẽ nghe một bài hát mà mới đây mình mới phát hiện ra, trời ơi nó hay dã man luôn mọi người. Đấy là bài Có Chơi Có Chịu của Carrick và Olysee. Bài này các bạn ơi, nó hay lắm luôn ý. Hay dã man luôn, các bạn phải nghe cái bài này nhá. Vừa hay, cả lời nó cũng hay mà cái lyric nó cũng hay. Lời lyric là một, ý tức là cái giai điệu nó cũng hay, nó kết hợp với kiểu nhạc cổ truyền ấy, xong rồi nó cả rap ấy. Ui, so amazing. 어릴 때 원했던 어른이 된 나 Thought I found oasis mine 놓칠까 달렸던 나 Let's just take it slowly 늦은 어떤 때 같은 곳을 바라보고 있잖아 Go anywhere you want to
Oh, sometimes wish I knew it too. Ha, học xong rồi. Bây giờ mình sẽ đi ra công ty để đi gặp mấy bạn đồng nghiệp cũ, xong rồi nói chuyện một chút, rồi đi về làm việc tiếp. Tại vì là lúc mà mình nghỉ thì nó cũng hơi nghỉ đột xuất, mọi người cũng không biết là mình nghỉ, vậy nên là đi ra gặp để nói chuyện để bù đắp tổn thất cho các bạn một tí. Ôi, mở cửa em ơi, mở cửa. Ê, bù đắp tổn thất cho các bạn một tí. Yo. My little baby. Yeah. How is the day without me? Amazing, but I feel so bored. She's not with me anymore. Guys, you stick with the comedy. Still bonding. Still. Bye. Bye. I see you again, but not in this position. Okay.